Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Từ trước đến nay, phòng thấy tôi không vừa mắt bỗng nhiên thay đổi tính khí, mang cho tôi thức ăn trong 6 ngày liên tiếp. Tôi đã đăng một bài đăng trên mạng, nhưng lại nhận được một tin nhắn riêng. Bạn cung phòng của bạn mang theo cơm chặt đầu, cô ta muốn hại cô. Bữa cơm cuối cùng là 7 bánh sủi cảo. Không tin thì cứ chờ xem. Sáng hôm sau, bạn cùng phòng Trương Đình nhét cho tôi một bát bánh sủi cảo, bảo tôi ăn nhanh. Mà bát bánh sủi cảo kia không nhiều không ít, chính xác 7 cái. Sủi cảo trong nhà ăn của Trường phần nhỏ 6 miếng, phần lớn 8 miếng. Tại sao Trương Đình lại mang cho tôi 7 cái bánh sủi cảo? Có thật là Nathan đó nói đúng không? Trương Đình muốn hại tôi. Tôi càng nghĩ càng sợ, vội vàng nói tối qua mình ngủ không ngon, không thèm ăn, bảo Trương Đình tự lấy đi ăn. Nói xong tôi liền trốn vào nhà vệ sinh. Khi tôi ra, cái bát đã rỗng rồi, chắc là Trương Đình tự ăn rồi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, cảm thấy Trương Đình mang bánh sủi cảo về hẳn chỉ là trùng hợp thôi. Nếu không làm sao cô ta có thể dễ dàng bỏ qua cho tôi như vậy. Đến tối, tôi đang ngủ ngon, bỗng nhiên cảm thấy trên mặt ướt sũng. Tôi mở mắt ra, đúng lúc đối diện với khuôn mặt trắng bệch. Tôi sợ đến mức mở miệng muốn kêu người, nhưng miệng tôi vừa mới mở ra, hắn liền lấy miệng bịt miệng tôi, khuấy lưỡi bên trong 2 lần rồi biến mất. Bụng tôi cảm thấy khó chịu, lập tức cúi xuống và nôn lên. Ban ngày ăn gì cũng nôn hết. Dễ thấy nhất trong số đó chính là 7 cái bánh sủi cảo mà Trương Đình mang về cho tôi. Tôi đã bị sốc. Tôi rõ ràng không ăn bát bánh sủi cảo đó, tại sao nó lại ở trong bụng tôi? Lúc này Trương Đình từ trên giường ngồi dậy. Cô ta nhìn thẳng vào tôi với nụ cười kỳ lạ trên khuôn mặt. Tại sao cô lại nôn? Cô ta vừa nói vừa giơ bàn tay về phía tôi, dường như muốn giúp tôi. Nhưng móng tay của cô ta dài khoảng 10 cm, máu đỏ như máu. Tôi thực sự sợ cô ta trực tiếp đâm tôi thành lỗ. Tôi hét lên. Trước khi cô ta bắt được tôi, cầm điện thoại trốn vào nhà vệ sinh. Tôi run rẩy gửi tin nhắn riêng cho Nathan đó, nói tình hình bên này của tôi. Bên kia trả lời rất nhanh. Bạn cung phòng của cô thật tàn nhẫn. Cô ta muốn cô phối âm hôn. Người sống ăn và ngủ với người chết trong 7 ngày. 2 người liền kết thành âm hôn, không thể tách rời. Bữa ăn bạn cùng phòng của cô mang theo, tất cả đều được hiến trước mộ người chết. Hôm nay cô không ăn bát bánh sủi cảo đó, hiệu quả yếu hơn. Vì vậy, lần này quỷ nam đó trèo lên giường của cô. Bị cô phát hiện rồi, tôi đã khóc ngay lập tức. Anh có thể cứu tôi không? Thứ bẩn thỉu đó đã để mắt đến cô rồi. Muốn sống, bạn phải tìm ai đó làm người thay thế cho cô. Cô tìm một tờ giấy đỏ, viết tên và ngày sinh của cô, dán vào lưng bạn cùng phòng của cô, như thế này. Chờ đồ bẩn kia lại đến ký túc xá của cô, sẽ đi tìm cô ta. Tôi nghe thấy đồ bẩn sẽ đi tìm Trương Đình, vốn có chút do dự, nhưng suy nghĩ kỹ lại, là Trương Đình hại tôi trước. Cho dù sau này cô ta bị giết, cũng chỉ có thể là mạng cô ta không tốt. Tôi nhân lúc Trương Đình không chú ý, dán giấy đỏ lên áo mùa thu của cô ta. Trương Đình không để ý và hỏi tôi hôm nay có thèm ăn không. Cô ta mang cho tôi thêm một bát sủi cảo nữa. Tôi đồng ý. Trước đây tôi đã hỏi cư dân mạng rồi, tại sao Trương Đình cho tôi ăn bánh sủi cảo. Cư dân mạng đó nói, phối âm hôn ăn sủi cảo tử tôn để có con cháu đầy đàn. Người đã chết rồi, còn muốn nhiều con cháu nữa. Bọn ma quỷ thật điên rồ. Nhưng bây giờ người kết hôn đổi thành Trương Đình. Tôi ăn mấy bữa bánh sủi cảo đều không sao. Sau khi ăn xong một bữa sủi cảo, tôi đi ngủ. Không biết ngủ bao lâu, một tiếng kêu chói tai vang lên. Tôi mở mắt ra, thấy căn phòng tối đen như mực. Một chiếc kiệu giấy lắc lư từ cửa bay vào. Chiếc kiệu giấy đậu bên giường tôi. Bên trong có một người giấy, mặt trắng bệch, môi máu đỏ, miệng và mắt trống rỗng. Chỉ còn lại 2 lỗ đen nhìn thẳng vào tôi. Một nửa cơ thể tôi tê hết rồi, muốn mở miệng kêu cứu nhưng không phát ra âm thanh. Thấy tôi sắp bị người giấy kéo vào kiệu. Trong phòng ngủ bỗng nhiên vang lên tiếng nhạc Kim Cương Kinh, âm thanh lớn đến mức hoàn toàn làm lu mờ tiếng đón hôn. Là Trương Đình cầm điện thoại di động đặt kinh kim cương. Cô nhanh chóng cúi đầu 3 lần với kiệu giấy. Sau khi tôi làm theo, chiếc kiệu giấy và người giấy đã biến mất. Tôi bị sốc. Chuyện gì thế này? Tòa nhà ký túc xá của chúng tôi được xây trên một ngôi mộ khí rất nặng, dễ bị nhiễm bẩn. 1 tuần trước, tôi phát hiện có quỷ bò lên giường của cô. Sợ làm cô sợ, tôi liền lén đi mời cống phẩm của Bồ Tát, muốn cô ăn để xua đuổi tà ma. Tôi đã chết lặng. Cư dân mạng nói bánh sủi cảo là cơm của người chết. Trương Đình nói đó là cống phẩm của Bồ Tát. Tôi nên tin ai? Từ trước đến nay bạn cùng phòng không vừa mắt với tôi, bỗng nhiên thay đổi tính cách, mang cho tôi bữa ăn trong 6 ngày liên tiếp. Tôi đã đăng một bài đăng trên mạng, nhưng lại nhận được một tin nhắn riêng. Bạn cung phòng của bạn mang theo cơm cắt đầu, cô ta muốn hại cô.
Bữa cơm cuối cùng là 7 bánh sủi cảo. Không tin thì cứ chờ xem. Tập tiếp theo, trong lòng tôi là một mớ hỗn độn. Tôi không phải là làm theo lời cư dân mạng dạy, dán giấy đỏ sau lưng Trương Đình sao? Tại sao con ma đó lại muốn tôi? Tôi đến chỗ Bồ Tát hỏi rồi. Để giải quyết vấn đề này, sẽ làm một người giấy thay thế cơ thể, cứ để nó nằm lên giường của cô là được rồi. Vì vậy, tôi đi đến một con phố làm tang sự gần trường học. Tôi định mua một người giấy làm người thay thế cho tôi. Nhưng tôi đã chạy khắp tiệm, cũng không tìm thấy người giấy mở miệng mà Trương Đình nói. Miệng của tất cả những người giấy đều ngậm chặt. Một chủ cửa hàng lớn tuổi khi nghe lời tôi, nhiều mắt nhìn, cô gái. Loại người giấy này tôi có thể làm cho cô một cái, nhưng cô phải cho tôi biết cô muốn gì ở nó. Tôi sợ nói sự thật, mọi người sẽ nghĩ tôi bị điên. Nói là bài tập ngoại khóa cần dùng. Chủ quán hình như đã tin, bắt tôi trả tiền đặt cọc 100 tệ. Ngày kia đến lấy hàng. Trên đường về ký túc xá, người đó lại gửi tin nhắn cho tôi, hỏi tôi xử lý thế nào. Hắn không hỏi còn tốt, vừa hỏi tôi thì tôi đã rất tức giận. Phương pháp của bạn không có tác dụng gì cả, làm sao có thể vô dụng? Phương pháp của tôi sẽ không sai, trừ khi bạn cùng phòng của bạn không còn sống. Tôi cảm thấy Nathan này vì lòng tự trọng, bắt đầu nói nhảm. Trương Đình nếu không phải người, vậy sao cô ta dám dùng điện thoại di động phát kinh kim cương? Không sợ siêu độ luôn bản thân à? Cư dân mạng thấy tôi không tin, ông ta bảo tôi làm một thí nghiệm tối nay. Sau 12 giờ đêm, cô lừa bạn cùng phòng ra khỏi giường. Nếu gót chân của cô ta chạm đất khi đi bộ, vậy cô ta là người. Nếu cô ta nhón chân bước đi, vậy cô ta là ma. Nửa đêm tôi giả vờ không cẩn thận, đổ một cốc nước lên chăn của Trương Đình. Trương Đình chửi thề, xuống giường, lấy chăn mới trong tủ. Tôi đứng sau lưng cô ta, nhìn rõ hai gót chân của cô ta. Nó ở trên mặt đất. Trương Đình quả nhiên là người. Điểm nghi ngờ cuối cùng trong lòng tôi cũng tan biến, chuẩn bị gửi tin nhắn cho cư dân mạng mắng anh ta không đáng tin cậy. Nhưng lúc này, trong ánh nhìn của mắt tôi phát hiện gót chân của Trương Đình lơ lửng giữa không trung. Nó giống như bước lên một đôi giày cao gót vô hình. Đầu tôi tê dại, suýt nữa thì kêu lên. Đúng lúc này Trương Đình quay đầu, hai mắt nhìn chằm chằm vào tôi, nhãn cầu run rẩy, như muốn rơi ra khỏi hốc mắt. Cô ta đưa tay ra, nắm chặt lấy cánh tay tôi. Tôi tưởng cô ta sẽ giết tôi, nhưng cô ta chậm chạp không có động thái tiếp theo. Nhãn cầu vẫn cứ lật lên trên. Tôi có linh cảm, nhìn lên. Cái nhìn này khiến tôi suýt chết ngay tại chỗ. Một con ma nằm trên trần nhà, lưới đỏ rơi xuống, trói chặt vào cổ Trương Đình. Hóa ra Trương Đình không phải là ma. Cô ta bị con ma kéo cổ mà nhón chân. Con ma đó thấy tôi phát hiện, anh ta biến mất. Trương Đình ngồi bệt xuống đất, che cổ rồi ho rất lâu. Hắn có thể đã phát hiện ra kế hoạch của chúng ta. Nếu cô không thể lấy được người giấy thay thế nữa, tôi và cô sẽ không qua khỏi đêm mai. Tôi trở lại giường, nhìn thấy cư dân mạng gửi cho tôi một loạt tin nhắn. Trong lòng vừa phiền vừa sợ, nói lại chuyện vừa rồi. Mắng anh ta một trận, nói anh ta làm gì thì không được, cứ thêm rắc rối. Nên ta sân đầu tiên gửi một chuỗi, gửi cho tôi một bức ảnh. Trong ảnh, một chiếc taxi bị đâm, mặt đất đầy máu, Trương Đình ở bên trong. Vòng cổ của cô ta bị kẹt trong khe cửa sổ xe, cổ bị siết thành hai phần. Tôi nhìn mà toàn thân đổ mồ hôi. Anh lấy ảnh ở đâu ra vậy? Trước khi nhìn thấy, bạn đã gửi ảnh phòng ngủ trên mạng. Tôi thấy hơi quen, tôi lên mạng tìm một chút. Kết quả là tìm thấy bức ảnh tin tức tai nạn này. Nhưng mà gót chân của Trương Đình là chạm xuống đất. Sao cô ta có thể là ma chứ? Bởi vì cô ta chưa hoàn toàn chết. Tòa nhà ký túc xá của bạn được xây dựng trên một ngôi mộ tập thể, rất dễ dàng giấu đi hồn phách. Trương Đình hợp tác với một trong những con ma hoang dã, tránh được âm sai. Cái giá phải trả là để bạn kết hôn với một con ma. Một mạng đổi một mạng. Cô có biết tại sao cô ta muốn cô tìm người giấy không? Người giấy là tiếp thân, chờ bạn lên Kiệu Hoa. Đến lúc đó không ai cứu được cô. Trương Đình thật là ác độc. Tôi vội hỏi cư dân mạng, có cách nào để giải quyết không? Tôi đã mua vé đến trường của bạn rồi. Ngày mai tôi sẽ đến giúp bạn giải quyết vấn đề này. Còn tối nay, tôi không nghĩ tối nay Trương Đình sẽ bỏ qua cho tôi. Bạn đợi khi Trương Đình không có ở ký túc xá, treo gương trước cửa. Miễn là bạn không chủ động mở cửa, đồ bẩn bên ngoài không vào được. Đến chiều, Trương Đình ra ngoài lấy chuyển phát nhanh, tôi lập tức treo gương trang điểm ở cửa. Không lâu sau, Trương Đình ở ngoài cửa gõ cửa Táo Diệp. Mở cửa đi, tôi quên mang theo chìa khóa. Tôi tự nhiên không để ý đến cô ta. Không ngờ, cô ta trực tiếp gửi cho tôi một bức ảnh. Và nội dung trong ảnh khiến tôi rùng mình. Ảnh vẫn là hiện trường vụ tai nạn xe taxi đó. Nhưng so với những bức ảnh được gửi bởi cư dân mạng, bên trong có thêm một người là tôi, mặt tôi toàn là máu. Nằm bên cạnh Trương Đình.
Tôi chết rồi. Tôi run rẩy. Tôi không thể tin vào mắt mình. Nhưng không ngờ, những gì Trương Đình nói tiếp theo càng kỳ lạ hơn. Cô ta nói, hôm đó cô ta cùng tôi ngồi xe đi thi. Bị tai nạn xe hơi, cả hai đều chết ngay tại chỗ. Người sau khi chết nên đến địa phủ báo cáo. Nhưng, hai tâm hồn chúng tôi lại bị tiên sinh âm dương chú ý. Hắn đã bẫy chúng tôi, còn muốn tôi đi kết hôn với hồn ma hoang dã. Cô ta biết tôi nhát gan, không dám nói thật với tôi, chỉ có thể lén lút giúp tôi. Nhưng không ngờ, tiên sinh âm dương kia lợi dụng điểm này để gây chia rẽ, để tôi chủ động rời khỏi sự che chở của cô ta. Lượng thông tin quá lớn, đầu óc tôi chưa lấp hoàn toàn. Lâu lắm mới nói ra một câu. Tôi dựa vào đâu, phải tin cô. Ngoài cửa Trương Đình khóc lóc. Trường chúng ta luôn có 4 người ngủ, nhưng từ khi cô bị quỷ theo dõi đến bây giờ, trong ký túc xá chỉ có tôi và cô. Cô nghĩ xem, còn hai người kia thì sao? Tôi hoàn toàn ngơ ngác. Đúng vậy, ký túc xá của chúng tôi vốn là 4 người. Nhưng làm sao tôi không nhớ được tên của hai người kia vậy? Chẳng lẽ tôi thật sự đã chết? Trương Đình nói cái gương ở cửa. Chỉ có thể ngăn cản con ma mới chết là cô ta mà thôi. Không thể ngăn được những lão quỷ lâu năm trong ký túc xá. Tôi ở một mình trong ký túc xá, chỉ có một con đường chết. Chờ tôi bị bắt lên kiệu hoa, cô ta không có sức mạnh sẽ không sống được bao lâu. Tiếng cô ta khóc bên ngoài, vô cùng đau lòng, muốn tôi mở cửa, tôi cũng muốn khóc trong phòng. Người ta thường nói người chết chỉ là chết thôi. Làm sao mà tôi chết rồi còn phải làm trắc nghiệm? Lúc nào cũng ở bên nhau với Trương Đình và cư dân mạng chưa từng biết mặt. Tôi nên tin ai? Tôi vẫn chưa nghĩ ra. Ngoài cửa bỗng nhiên yên tĩnh lại. Trong khi đó, đầu tôi rắc xuống vô số tiền giấy, như tuyết rơi. Ma vào nhà rồi. Tiền giấy dính vào người tôi, cơ thể tôi như bị đóng băng, không cử động được, chỉ có thể bất lực nhìn mình bị người giấy kéo lên kiệu giấy, lắc lư ra khỏi phòng ngủ. Tôi tưởng mình sẽ bị đưa đến một vùng hoang dã nào đó, đi kết hôn với cô hồn ma. Nhưng khi tôi xuống kiệu hoa, những gì tôi nhìn thấy là chủ cửa hàng mà tôi muốn làm người giấy trước đó. Hóa ra ông mới là người làm hại tôi. Mua người giấy mua đến nhà ma. Trong lòng tôi thật sự rất tức giận. Nhưng chủ cửa hàng lại lắc đầu. Pháp hiệu quả bần đạo Nhược Vân, tôi không thể chịu nổi khi thấy cô bị giết một cách vô tội. Vì vậy, tôi đến đây để cứu cô. Tôi đã khóc. Tôi nói ông đã là người thứ ba mở miệng nói, là người muốn cứu tôi lần nữa. Tôi xin ông đấy, bớt giở trò đi. Muốn giết thì giết luôn đi, đừng tra tấn não tôi nữa. Chủ cửa hàng thấy tôi không tin ông ta, hỏi ngược lại tôi, biết tại sao những người giấy trong cửa hàng đều ngậm miệng không? Tôi nghẹn ngào, lắc đầu. Người giấy ngậm miệng để họ không thể tố cáo. Bị quỷ thần nhìn thấy là thế thân. Cô tìm người giấy đặt làm riêng mở miệng. Chết đến nơi rồi. Cô bị người ta giết mà không biết. Một cú sốc trong tim tôi lại có chút vướng víu. Nhưng tôi đã chết rồi. Trương Đình còn có thể để tôi chết 2 lần sao? Ai nói cô đã chết? Chủ cửa hàng nói tôi chỉ bị thương nặng và hôn mê. Linh hồn rời thể. Nếu có thể trở về trước bình minh, có thể sống. Bạn cùng phòng của cô muốn cướp đi cơ hội của cô, cho nên vẫn muốn hại cô. Trương Đình quả nhiên là người xấu. Tôi vừa thấy may mắn. Trước đây mình không tin lời nói của Trương Đình. Mở cửa cho cô ta, vừa nhớ ra cư dân mạng nhắc nhở tôi cẩn thận Trương Đình. Kẻ thù của kẻ thù là bạn. Cư dân mạng là người tốt. Chủ quán hình như nhìn thấu suy nghĩ của tôi, chế nhạo một tiếng. Cô sẽ không nghĩ rằng cô kết âm hôn là bởi vì mình không may mắn à? Chủ cửa hàng nói rằng Nathan đó là một tiên sinh âm dương, nhận lợi ích từ người khác, muốn tôi kết hôn với ma hoàng dã. Nhưng Trương Đình muốn tôi làm người thay thế cô ta. Hai bên đánh nhau không ngớt, không ai có thể làm gì được. Điều đó đã giúp tôi sống sót cho đến bây giờ. Nhưng linh hồn tôi đã rời khỏi cơ thể quá lâu. Một ngày nữa, cho dù linh hồn tôi có thể may mắn trở về, cũng chỉ có thể làm kẻ ngốc cả đời. Nếu tôi nghe tin này trước đây, chắc chắn sẽ khóc. Nhưng bây giờ trái tim tôi đã tê liệt rồi. Chỉ có thể bình tĩnh nhìn chủ cửa hàng, hỏi xem ông ta có cách nào cứu tôi không. Người chủ cửa hàng khen ngợi lòng can đảm của tôi khi đối mặt với nguy hiểm, cho tôi một tờ bùa. Ông ấy bảo tôi mang bùa vào lòng, mồi kiệu giấy ra ngoài. Ông ta sẽ làm pháp để kiệu giấy đưa tôi về âm gian. Kiệu giấy không rơi xuống đất, cô không được quay đầu lại. Chủ tiệm nhìn tôi chằm chằm, nói đi nói lại, nếu không, cô sẽ ở lại thế giới mà mãi mãi, không thể quay lại nữa. Tôi gật đầu nặng nề.
Do dự một chút, vẫn không nhịn được hỏi chủ cửa hàng, tôi và ông không quen biết nhau, sao ông lại cố giúp tôi? Chủ cửa hàng không nhìn tôi, làm việc tốt, không hỏi nguyên nhân, chỉ hỏi tâm. Chỉ hỏi tâm. Tôi thầm đọc 4 chữ này trong lòng. Không nói thêm nữa. Quay lại và lên kiệu giấy. Chiếc kiệu giấy lắc lư, không đi được một lúc. Bỗng nhiên dừng lại, nhưng không rơi xuống đất, vẫn lơ lửng giữa không trung. Trương Đình đầy người là máu, chặn trước kiệu. Mặt đầy lo lắng gọi tên tôi. Người chết mới có thể ngồi kiệu giấy, người đó muốn hại cô. Xuống đi. Tôi chạm vào bùa chú hơi nóng trên ngực. Không để ý đến cô ta. Lúc trước cô bị tiên sinh âm dương tính kế, kết âm hôn với cô hồn dã quỷ, lúc sau lại gặp một tiên sinh âm dương khác, giúp cô về dương gian. Trên thế giới nào có chuyện trùng hợp như vậy? Họ rõ ràng là một người. Tôi cười lạnh, không thèm để ý đến Trương Đình. Chuyện này đúng là trùng hợp khiến người ta nghi ngờ. Nhưng nếu hai người họ là một, chủ cửa hàng không cần phải nhắc nhở tôi, người dùng mạng kia có vấn đề. Trương Đình thấy tôi không bị khiêu khích, cuối cùng không giả vờ nữa, cổ cong xuống, đầu chỉ còn một nửa. Nhìn tôi chằm chằm. Cô nghĩ cô có thể rời khỏi đây mà trốn tôi sao? Cô thực sự biết chiếc xe giấy này sẽ đưa cô đi đâu không? Mau xuống đi. Ở lại, cô có thể làm một con ma tự do. Nếu đi xa hơn nữa, cô ngay cả một con ma cũng không thể làm được nữa. Chiếc kiệu giấy lại di chuyển. Nhưng Trương Đình với tiếng cười oán độc vẫn còn lởn vởn trong tai tôi, lâu rồi không biến mất. Tôi thầm nhớ lời chủ cửa hàng nói, chỉ hỏi bán tâm, cắn chặt răng không quay đầu lại. Tôi đã chọn tin tưởng chủ cửa hàng rồi, không có lý do gì để thay đổi lựa chọn nữa. Cho dù tôi chọn sai, vậy thì coi như mạng tôi không tốt đi. Tôi đã quyết định chọn một con đường cho đến cùng. Bỗng nhiên một giọng nói quen thuộc vang lên, làm tôi như bị sét đánh, rất lâu không tỉnh táo lại được. Nguyệt Nguyệt, cô có ở trong đó không? Xuống đi. Chiếc kiệu giấy này người sống không ngồi được đâu. Mẹ tôi đứng trước chiếc kiệu, trên tay cầm một cây nến trắng. Nhìn tôi đầy nước mắt. Giúp tôi xuống xe. Tôi dụi mắt, không nói gì. Sao mẹ tôi lại ở đây? Đây chắc là trò lừa của ma. Tôi không thể bị lừa. Mẹ tôi thấy tôi không nói chuyện, vội đến mức dậm chân. Nguyệt Nguyệt, con bị tai nạn xe. Người nằm trong ICU nửa tháng mà không tỉnh. Tiên sinh âm dương nói rằng con đã mất hồn. Mẹ mới cố ý vào để dẫn hồn cho con. Tôi lúc này mới biết, người bạn mạng mà tôi đã nói chuyện trước đó thật ra là tiên sinh âm dương nhà tôi tìm. Tên là Thanh Phong, đặc biệt đến để dẫn hồn tôi. Thanh Phong vất vả mới liên lạc được với tôi. Tôi phát hiện ra rằng bạn cùng phòng của tôi muốn hại tôi, cứ cho tôi lời khuyên, bảo vệ sự toàn vẹn của tôi. Nhưng không ngờ nghêu trai đánh nhau. Ngư ông đắc lợi, một người khác trên mai mối cho ma. Tiên sinh âm dương chuyến kết hôn ma chính là chủ cửa hàng Nhược Vân thừa dịp lừa tôi vào một chiếc kiệu giấy. Thấy sắp bỏ lỡ cơ hội hồi hồn cuối cùng, Thanh Phong chỉ có thể mạo hiểm đưa hồn ma mẹ tôi vào, để mẹ tôi tự đưa tôi về nhà. Người sống ly hồn cực kỳ tổn thương, nghĩ đến mẹ tôi vì tôi, sẵn sàng chấp nhận rủi ro lớn như vậy. Nước mắt tôi vô thức chảy xuống. Mẹ ơi, khi tôi tự trách bản thân, bùa trên ngực tôi nóng dữ dội một chút, làm tôi tỉnh táo lại. Từ nhỏ đến lớn, mặc dù tôi không bị ngược đãi gì cả, nhưng cũng không nhận được bất kỳ yêu thương nào. Bố mẹ tôi đã đem tất cả sức lực đều đổ dồn vào em trai tôi. Ngay cả khi tôi đi học đại học, để tôi tự đi xin vay sinh viên. Giờ tôi chết rồi, sao mẹ tôi có thể mạo hiểm đến cứu tôi? Tôi càng nghĩ càng chạnh lòng. Tôi nhắm mắt lại, không nhìn mẹ tôi nữa. Mẹ tôi thì đầu gối mềm nhũn, quỳ trên mặt đất bắt đầu dập đầu. Bà ấy khóc và nói với tôi sau khi tôi gặp tai nạn, em trai tôi tìm thấy nhật ký của tôi. Sau khi họ xem xong mới biết, hóa ra họ nợ tôi rất nhiều. Nguyệt Nguyệt, con là được mẹ vất vả sinh ra trong 10 tháng, là một miếng thịt mọc từ trên người mẹ. Mẹ làm sao có thể không thương con? Giờ con gặp chuyện rồi, mẹ muốn bồi thường cả mạng cho con, chỉ mong con sống lại. Bố con và em trai con đã không ngủ nhiều đêm rồi, luôn ở bên giường của con, đợi con khỏe lại. Những gì chúng ta nợ con sẽ bù đắp cho con. Mau xuống đi. Mẹ đưa con về nhà. Nguyệt Nguyệt, tôi nhắm mắt lại. Tôi đã từng âm thầm vô số lần, mong đợi lời xin lỗi và lời thú nhận. Nước mắt chảy dài trên khuôn mặt. Khi tôi còn sống, tôi đã từng nói với bố mẹ và em trai tôi vô số lần, đổi lại chỉ có sự thất vọng. Giờ tôi chết rồi, tôi không làm gì cả, không thể làm gì được. Bố mẹ tôi,
nhưng lại nhận ra sai lầm của mình, sẵn sàng quỳ lạy tôi để bồi thường, thật là mỉa mai. Chẳng lẽ trên mạng người chết trên văn học viết đều là thật? Con người chỉ biết trân trọng sau khi mất đi sao? Tôi mở mắt ra, thấy mẹ tôi dập đầu, máu chảy khắp mặt vô cùng thê thảm. Ngọn nến trên tay bà ấy cháy chỉ còn lại một đáy, có thể tắt bất cứ lúc nào. Mẹ tôi đang lo lắng, lại thúc giục tôi xuống kiệu giấy. Nến là để dẫn đường, nếu nó đốt xong thì chúng ta không thể về được. Tôi chưa kịp trả lời, nến trên tay mẹ tôi bỗng nhiên tắt. Đen thổi ma, có ma đuổi theo rồi. Tầm nhìn của kiệu giấy hẹp, tôi chỉ thấy một bóng ma mặc áo đỏ đi ngang qua. Trong nháy mắt, nó đã vồ vào mẹ tôi. Mẹ tôi hét lên, ngã xuống. Nhưng chiếc kiệu giấy lại di chuyển vào lúc này, bỏ xa mẹ tôi lại phía sau. Tôi đang ngồi trên kiệu, muốn nhìn lại tình hình, lại nhớ đến lời dặn dò trước đây của Nhược Vân, mạnh mẽ kiềm chế. Tôi vẫn không tin Nhược Vân sẽ hại tôi. Nếu hắn muốn hại tôi, trong ký túc xá có thể giết tôi, không cần phải đợi đến bây giờ. Nhưng mẹ tôi sẽ ra sao? Ngọn nến trên tay bà ấy tắt rồi, người cũng bị quỷ bắt được. Nếu tôi sống sót trở về, bà ấy không phải chỉ có một mình ở nơi quỷ quái này sao? Không, nếu Thanh Phong có thể đưa mẹ tôi vào, có thể sẽ đưa được bà ấy ra ngoài, mẹ tôi sẽ ổn thôi. Nhưng nếu thì sao? Tôi có thực sự muốn đặt cược không? Tôi đang bối rối. Trong đầu toàn là tôi, ngày xưa ở với mẹ tôi. Cuộc điện thoại cuối cùng mẹ tôi gọi cho tôi là để tôi đừng đi thi nghiên cứu sinh, nói em trai tôi phải học 1 năm trung học tư thục, phí hàng trăm ngàn, áp lực ở nhà lớn, bảo tôi đi tìm việc sớm hơn. Mẹ tôi đã làm thế với tôi, tại sao tôi phải quay đầu lại vì bà ấy? Mặt tôi đầy nước mắt, nhắc nhở bản thân đừng mềm lòng. Bỗng nhiên, mẹ tôi hét lên một tiếng kêu thảm thiết và tuyệt vọng. Nguyệt Nguyệt, con một mình, sống tốt nhé. Một mình thật là đáng sợ. Tôi không muốn ở một mình nữa. Tôi muốn tin mẹ tôi một lần. Đặt cược lần này. Tôi quay đầu lại. Khi tôi tỉnh lại, tôi thấy mình trong một căn phòng. Ở giữa phòng có một cái quan tài, trông như một nhà thờ, nhưng cửa ra vào và cửa sổ đều treo vải màu đỏ, lại giống như hỉ đường. Tôi vừa mới thức dậy, đau đầu quá, không thể tìm ra tình hình. Đó là khi tôi nghe thấy tiếng mẹ tôi. Đại sư Thanh Phong, lần này là nhờ ông, nếu không thì không thành công đâu. Bố tôi hùa theo đứa con gái chết tiệt này. Lúc đầu tôi bảo nó đừng đi thi đại học, nó cứ muốn đi, kết quả là tai nạn xe hơi. Số tiền bồi thường mà người ta đưa cho, làm sao đủ để nó nằm trong ICU mỗi ngày. Bác sĩ cũng nói, cô ấy như thế này, trên mặt đều phải để lại sẹo. Gia đình cô gái, có sẹo thì làm sao tìm được nhà chồng tốt, tìm được việc làm tốt. Ngoài ra, em trai cô ấy còn nhỏ, sau này có nhiều nơi để dùng tiền hơn. May mắn có ông giúp mai mối, giới thiệu cho nó một cuộc hôn nhân tốt đẹp. Không dám. Một giọng của chàng trai lạ mặt vang lên, chắc là Thanh Phong đại sư trong miệng bố mẹ tôi. Đây cũng là do con gái ông chào đời ngày tốt, vừa vặn phù hợp với bát tự, không thì cũng không kết được âm hôn giàu có này. Lần này gặp phải một đồng nghiệp gây rối, suýt hỏng cuộc hôn nhân này. May mà bà sẵn sàng mạo hiểm, dùng tình mẹ con để cô ta quay đầu lại. Nếu không đợi cô ta quay lại dương gian, vậy thì phí mất chuyện tốt rồi. Anh ta không nhắc đến chuyện này thì còn tốt, nhắc đến thì mẹ tôi đầy tức giận. Mẹ tôi mắng tôi vô tâm, đầu của bà ta dập nát rồi. Thế mà tôi còn không xuống kiệu, phải xem bà ta suýt bị quỷ ăn thịt mới chịu quay đầu lại. Bố tôi cũng nói, ông ta đọc nhật ký là biết tôi không phải đứa tốt gì. Ông ta cho tôi ăn, cho tôi mặc, tôi lại so sánh với em trai tôi mọi mặt, lòng đầy oán hận, không dám nhớ lòng tốt của cha mẹ. Tôi nghe vậy ha ha cười rồi cười, nước mắt chảy dài trên khuôn mặt. Có người chưa từng gặp tôi, nhưng lại sẵn sàng háo sức đưa tôi trở về dương gian. Bố mẹ tôi sống với tôi rất lâu, nhưng vì một ít tiền tự tay cắt đứt cuộc sống của tôi. Một cơn gió đen thổi qua, một người đàn ông quỷ mặc áo đỏ đứng sau lưng tôi, nhìn chằm chằm tôi. Lúc này tiếng kèn vang lên, nâng cao trước khi vẽ giấy đỏ, đổ đầy máu. Đến giờ, bái đường. Tập ngoài 1, một tuần trước kỳ thi, tôi và bạn cùng phòng đi ăn cơm, điền vào một bảng trong nhà ăn, bảng câu hỏi điều tra sinh nhật, nhận được một món quà nhỏ. Một tuần sau, tôi và Trương Đình cùng nhau bắt taxi đi thi. Gặp tai nạn trên đường, cô ta chết ngay tại chỗ và tôi bị thương nặng và hôn mê, linh hồn rời thể. Nhưng lúc đó tôi không biết, vụ tai nạn không phải là do tai nạn,
Đó là một âm mưu đã được lên kế hoạch. Chỉ vì từ sáu của tôi hợp với con trai ông chủ chết sớm. Khi tôi ở IQ để cấp cứu, ông chủ cũng đang nổi giận, trách hỏi cấp dưới làm việc. Tôi lại không chết, còn làm sao làm con dâu nhà họ? Một ngày sau, một tiên sinh âm dương tên là Thanh Phong tìm thấy bố mẹ tôi, nói muốn tặng họ một món quà, miễn là họ hợp tác trong một vở kịch. Bố mẹ tôi nhìn tôi đầy máu, đồng ý không chút do dự. Họ dựa vào tiền bồi thường tai nạn xe hơi của tôi và giá kết âm hôn, mua nhà mua xe. Như ý muốn đưa em trai tôi đến trường trung học cơ sở quý tộc, sống một cuộc sống hạnh phúc. Nhưng họ không biết, tôi không bỏ đi, nhưng theo cách mà họ không thể nhìn thấy, ảnh hưởng đến cảm xúc của họ, thao túng ham muốn của họ. Dần dần, bố tôi có thói quen đánh bạc. Nhanh chóng cược nhà, cược xe, cược hết rồi. Cũng vay nặng lãi, mỗi ngày bị chủ nợ chặn cửa, còn bị chặt một tay. Em trai tôi ở trường quý tộc, học cách so sánh và tận hưởng, để mua sản phẩm điện tử mới nhất. Đến phòng khám đen bán thận, kết quả là bị bệnh. Con trẻ nằm liệt trên giường, có một vết loét trên người. Mẹ tôi ngày nào cũng khóc lóc trên mạng về số phận của mình. Kết quả bị kẻ lừa đảo nhắm tới, bị lừa hết số tiền tiết kiệm cuối cùng, bị bố tôi đánh nửa sống nửa chết, mấy tháng không xuống giường được. Tôi nhìn thấy nỗi khổ của họ, trong lòng vô cùng hạnh phúc. Nhưng thế vẫn chưa đủ. Tôi có nhiều hơn 3 kẻ thù. Tôi đã tìm thấy Nhược Vân, cầu xin ông ta giúp tôi giết Thanh Phong và ông chủ nhà đó. Nhược Vân thường xót nhìn tôi, nói tôi trước đây là người thuần thiện, bây giờ ám ảnh sâu sắc những suy nghĩ xấu xa, không sợ vĩnh viễn không được siêu sinh sao? Tôi nói, trước đây tôi quá thuần thiện, mới tin rằng mẹ tôi có một chút tình cảm với tôi. Đi đến bước này, bây giờ tôi chỉ muốn trả thù. Nhược Vân thở dài một hơi, nói chuyện này trái với đạo tâm của hắn. Nhưng lần trước ông ta không cứu được tôi, cảm thấy tội lỗi, chỉ có thể giúp tôi một lần nữa. Phiên ngoại 2, Nhược Vân nói, ông chủ và Thanh Phong trong nhà đều có trận pháp trừ tà. Tôi muốn vào, phải ký hợp đồng với ông ta trước. Ông ta có thể gọi tôi vào. Cô yên tâm, chờ cô báo thù xong, tôi sẽ hủy hợp đồng với cô. Sẽ không phải lúc nào cũng nhốt cô. Mọi người đã phản bội tôi, chỉ có Nhược Vân không có, tôi tin hắn. Tôi và Nhược Vân đã lập khế ước, mượn tay hắn giết Thanh Phong và ông chủ nhà đó. Trong một mảnh máu, Nhược Vân bỗng nhiên vỗ tay cười rộ lên. Được rồi, không uổng công, tôi vất vả lên kế hoạch. Tất cả cuối cùng đã thành công. Nhược Vân nói, Thanh Phong là một tên ngốc. Chỉ biết bát tự của tôi thích hợp để kết âm hôn, nhưng lại không biết thể chất của tôi thích hợp hơn để làm quỷ chủ. Cho nên hắn mượn tay Thanh Phong bày ra một cục diện, khiến tôi từ người hiền lành tốt bụng, rơi vào bóng ma của những suy nghĩ xấu xa. Cuối cùng là lợi dụng lòng tin của tôi đối với ông ta, để tôi chủ động ký hợp đồng với ông ta. Tôi suy sụp. Tại sao ông cũng nói dối tôi? Mặt Nhược Vân vô cảm, giơ tay lên để xóa đi thần trí của tôi. Tôi đã nói rồi, tôi làm việc không hỏi lý do, chỉ hỏi tâm. Phiên ngoại 3, tôi làm quỷ chủ cho Nhược Vân 5 năm. Trong 5 năm này, Nhược Vân mượn sức mạnh của tôi làm rất nhiều chuyện xấu, kiếm được nhiều tiền. Nhưng hắn không biết, vận may trên người hắn cũng không ngừng tiêu hao. Cuối cùng tôi đã bám lên người hắn, trở thành chủ nhân mới của cơ thể này. Tàn hồn của Nhược Vân, trong lòng bàn tay tôi liên tục đấu tranh và la hét, hỏi tôi tại sao lại có tà thuật cướp thể này. Lúc trước ông nói với tôi, Trương Đình muốn cướp cơ hội hồi hồn của tôi đã chú ý. Sau đó tôi đi giết Thanh Phong. Trước khi hắn chết, buộc hắn ta dạy tôi cách này. Nhược Vân ác độc nhìn tôi. Vì vậy, khi cô mượn tôi để đưa ra hợp đồng với cô, lén lút động tay động chân, chỉ trong ngày này phải không? Tôi lắc đầu. Tôi chỉ sợ bị lừa dối thôi, bị lừa đến mức sợ mà thôi, muốn để lại cho mình một con đường khác. Nếu ông lúc đó giữ lời hứa, chủ động hủy hợp đồng với tôi sẽ không làm gì ông. Tôi khép lòng bàn tay lại, nghiền nát tàn hồn của Nhược Vân. Bây giờ thân thể của ông là của tôi rồi. Toàn văn, tập tiếp theo thú vị hơn.